Xin chào các bạn. Hôm nay hãy cùng Tít Garden tìm hiểu những công dụng nổi bật về quả lê nhé. Quả lê, tiếng Anh là pear. Quả lê xuất hiện từ thời tiền sử. Có chứng cứ cho thấy quả lê được sử dụng làm thức ăn kể từ thời kỳ đó. Lê được phân loại thành quả lê xanh. Quả lê này có vỏ ngoài đặc trưng màu xanh, pha lẫn màu vàng kem, xen lẫn màu đỏ. Chạm vào vỏ có thể thấy vỏ ngoài mịn và bóng. Lê Mỹ có hình dáng giống với lê Úc, thuôn dài, phía trên nhỏ, còn phía dưới to bầu. Trung bình mỗi quả lê nặng từ 230g đến 300g. Quả lê nâu, quả tròn dẹt nâu có chấm, trọng lượng khoảng trung bình 200 đến 300g. Thịt quả khô ngon, thơm, khi chưa chín có vị chát, ra hoa vào tháng 3, tháng 4. Quả lê đường, quả hình trứng, vỏ quả màu xanh, trọng lượng khoảng 20 đến 250g. Thịt quả giòn, ngọt, thơm, ra hoa vào tháng 3, thu hoạch tháng 8, tháng 9. Tác dụng của quả lê. Lê là nguồn chất xơ dồi dào. Quả lê có hàm lượng chất xơ rất phong phú. Loại quả này sẽ giúp cung cấp 25-30 gram chất xơ mỗi ngày, giúp duy trì lượng đường trong máu khỏe mạnh và giúp bạn thư thái. Chất xơ còn giúp giải độc, điều hòa cholesterol, cải thiện ruột và hệ tiêu hóa. Quả lê có hàm lượng pectin cao hơn táo. Pectin là một loại polysaccharide có chức năng hấp thụ nước, loại bỏ chất thải và độc tố, giúp giảm cholesterol. Ăn một quả lê mỗi ngày có thể tăng thời gian vận chuyển ruột và cung cấp ít nhất 25% nhu cầu chất xơ hàng ngày của người trưởng thành. Các polyphenol có trong quả lê bảo vệ và ngăn ngừa bệnh tiểu đường tuyếp 2. Chúng có tác dụng hạ đường huyết. Ngoài ra, ăn lê 5 lần một tuần cải thiện sự nhạy cảm với insulin. Nhờ đó, lê có hiệu quả bảo vệ nhất định trước những tác dụng phụ thoái hóa của bệnh tiểu đường tuyếp 2 như các vấn đề về tuần hoàn, mắt và thận. Bảo vệ xương khớp. Sự góp mặt của nguồn vitamin K và nhiều khoáng chất boron tuyệt vời. Đây là khoáng chất vi lượng đóng vai trò điều hòa sự hấp thu và phân phối các khoáng chất đa lượng. Nếu bạn bị thiếu vitamin K, bạn có thể dễ bị rối loạn liên quan đến xương. Đó là vì vitamin K làm việc với các khoáng chất như phosphor, magie và canxi để ngăn ngừa sự cố xương và ngăn ngừa loãng xương. Ngăn ngừa ung thư. Quả lê có hàm lượng chất xơ cao, giúp kết dính khá nhiều các axit mật thứ cấp. Sự hiện diện quá mức của những hợp chất này trong ruột có thể làm tăng nguy cơ bị ung thư ruột già và những bệnh đường ruột khác. Lê cũng có tác dụng làm giảm nguy cơ ung thư dạ dày. Bạn có thể sử dụng trực tiếp quả lê như những loại trái cây khác hoặc chế biến thành các loại nước ép hay mứt đều được. Ngoài ra, trong đông y, quả lê còn được sử dụng như một vị thuốc để điều trị một số bệnh như ho khan do phế nhiệt. Tác dụng của phương pháp này là thanh nhiệt, giảm ho. Vài quả lê bỏ hạt xả nhỏ, cho đường phèn vào, sau đó đem hấp cách thủy đến khi đường phèn tan hết thì mang ra ăn. Chữa chứng viêm phế quản. Cần 2 quả lê, bột xuyến bối 10g, 30g đường phèn. Lê bỏ hạt, cho hạt xuyến bối và đường phèn vào quả lê, đem hấp chia ra ăn 2 ngày một lần, vào sáng và tối. Chữa đau mắt sưng đỏ. Lấy quả lê ép lấy nước rồi cho hoàng liên ngâm vào nước lê ép, sau đó lấy dung dịch này xó vào mắt vài ngày một lần. Tiêu đờm và thông đại tiện. Nước ép quả lê, nước củ ấu, nước rể có chanh, nước hạt mạch, nước ngó sen đã ép, cho chung vào khuấy đều rồi uống nguội hoặc uống nóng mà uống. Ngày uống 1 đến 2 lần. Qua video trên, Tít Garden đã cung cấp cho bạn một số thông tin về lợi ích, công dụng
và một số điều lưu ý khi sử dụng quả lê. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Đừng quên đăng ký kênh để xem nhiều video mới hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.